TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn đi trên tuyến đường băng qua những cánh đồng vuông tôm rộng lớn mà một thời nổi tiếng với cái tên gọi là cánh đồng chó ngáp, thuộc vùng đất xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Hiện mình đang ở ngã tư Cạnh Đền. Đây là Kinh Sáng Phó Sinh, Vĩnh Thuận. Đi về hướng này khoảng 14 km thì đến chợ Phó Sinh thuộc huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Về hướng này khoảng 6 km thì đến thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang. Đây là điểm giáp ranh giữa hai tỉnh Bạc Liêu và Kiên Giang. Hôm nay mình sẽ đi theo tuyến đường vào khu di tích căn cứ Cái Chanh thuộc xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Và bây giờ mời các bạn cùng đi với mình nhé. Tuyến đường hôm nay mình đi qua những cánh đồng vuông tôm rộng lớn của người dân xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân. Đây thuộc địa bàn của ấp Xẻo Dừng, xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Xã Ninh Thành Lợi nằm ở phía tây nam huyện Hồng Dân, có vị trí địa lý phía đông giáp xã Lộc Ninh, phía tây giáp tỉnh Kiên Giang, phía nam giáp huyện Phước Long, phía bắc giáp xã Vĩnh Lộc và Vĩnh Lộc A. Xã Ninh Thành Lợi gồm có 9 ấp là ấp Cây Giảng, Cây Cui, Cây Mét, Cỏ Thum, Ngô Kim, Ninh Thành Đông, Ninh Thành Tây, Xẻo Gừa và Xẻo Dừng. Xã Ninh Thành Lợi có diện tích là 66,40 km². Đồng chó ngáp là cụm từ đã từ lâu rất phổ biến của người dân để nói về cánh đồng hoang cỏ năng, trũng phèn rộng lớn hàng ngàn hecta ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ trước kia. Tuy nhiên, đa số người dân ở vùng này thường nhắc nhiều về đồng chó ngáp ở huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Theo những người lớn tuổi ở vùng này kể lại,
trước thời Pháp thuộc, vùng này là rừng tràm. Nhưng sau đó thì tràm bị khai thác hết và trở thành đồng hoang bạt ngàn, chỉ toàn cỏ năng. Cánh đồng lớn đến nỗi đi cả ngày cũng không thể băng qua hết. Chó nổi tiếng là loài vật có khả năng đi xa và giỏi nhìn khác, nhưng khi băng qua cánh đồng này cũng phải thè lưỡi, thở dốc, ngáp dài, nên người ta gọi là cánh đồng chó ngáp. Mãi đến năm 1990, 1991, vùng đất này vẫn còn hoang hóa. Mùa hạn thì đồng khô cỏ cháy, mùa mưa thì phèn chua, đất chỉ toàn mọc cỏ năng. Cứ từ tháng 8 đến tháng 11 hàng năm, sau khi làm xong việc đồng áng, nông dân ở những vùng chuyên canh lúa ở các tỉnh lân cận như Cà Mau, Kiên Giang, Hậu Giang và các huyện lân cận trong tỉnh Bạc Liêu đã đưa hàng ngàn con trâu về đây mướn giữ để vỗ béo. Thành ra nhiều người nông dân ở đây có thêm cái nghề giữ trâu mướn. Hầu như nhà nào cũng tham gia giữ trâu mướn. Nhà ít cũng giữ từ 5 đến 10 đôi trâu, người giữ nhiều cả 100 con. Tuy nghề giữ trâu mướn rất vất vả, nhưng vì nghèo nên người dân phải làm để sinh sống. Đến khi máy cày xuất hiện nhiều, đàn trâu thưa thớt dần và người giữ trâu mướn cũng không còn. Nông dân chuyển dần sang nghề đan đát với các mặt hàng chủ yếu là rổ, mê bồ và thúng. Nhưng rồi nghề này cũng chỉ tồn tại được vài năm và dần dần mai một vì bị hàng nhựa lấn chiếm thị trường. Đồng chó ngáp chỉ thật sự chuyển mình khi vào năm 1995, người dân được nhà nước cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. 2 năm sau, nông dân đồng loạt đưa nước mặn vào đồng, biến đồng ruộng thành những vuông tôm. Đây có thể coi là dấu mốc, đánh dấu sự chuyển mình về phát triển kinh tế của hầu hết nông dân nơi đây. Yếu tố quan trọng để làm nên sự đổi thay ở vùng đất này là nông dân biết cách làm kinh tế nhạy bén, nắm bắt nhu cầu của thị trường để chủ động đoàn kết thực hiện chuyển đổi cây trồng vật nuôi trên vùng đất hoang hóa trở thành vùng đất giàu nhất. Qua hơn 10 năm xây dựng nông thôn mới, diện mạo nông thôn xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân đã được thay đổi rõ nét, nhất là về hạ tầng nông thôn. Nhiều tuyến đường nông thôn đã được xây dựng nối liền với các ấp, ô tô đến tận các nơi trong xã, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại vận chuyển hàng hóa, đường giao thông thoáng mát. Nhà được xây dựng kiên cố ở khắp cung sóc. Cuộc sống của nhân dân
ở vùng căn cứ Ninh Thành Lợi nói chung và bà con dân tộc Khmer nói riêng đã không ngừng phát triển từ vùng đất phèn mặn trở thành vùng chuyển đổi nuôi tôm kết hợp trồng lúa, từ lộ đất lầy lội trở thành lộ bê tông, từ nghèo nàn trở thành khá giả, xây dựng nhà cửa khang trang kiên cố.
Đây là căn cứ Cái Chanh, di tích lịch sử xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Từ đây còn khoảng 4 km nữa là đến chợ xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân. Đến đoạn này gần chợ, người dân sinh sống đông hơn, nhà ở dọc hai bên đường. Đây thuộc ấp Xẻo Gừa, xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đây là trường tiểu học Nguyễn Văn Huyên. Trường Trung học phổ thông Ninh Thành Lợi. Chùa Vũ Lâm.
Bây giờ mình đã đến chợ xã Ninh Thành Lợi. Đến đây là hết địa phận của huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.